Thì là Happy Chihuahua. Đây, Happy mới đẻ được ba con chó con. Đây, mới đẻ thôi. Đây, yên này. Kiểm tra cho nó nhá. Cái này. Đực này. Và cái. Hai cái một đực. Đây, nhìn xuống nó này. Nó đẻ ra nó chỉ to bằng hai ngón tay thôi. Không bằng hai ngón tay. Chihuahua. Đó. Mẹ lúc nào cũng phun sữa luôn. Đây này, mọi người nếu mà có ai mà con nuôi cho đẻ ấy, thì cứ bổ sung cái Semil này là phun sữa luôn. Đó. Không bao giờ thiếu sữa. Và đây là mới qua ngày đầu tiên cho con, coi như là được một ngày. Đẻ hôm qua đấy, đẻ hôm qua là mà hôm nay là sữa nó đã no nê rồi. Ba con cùng một màu. Đây, ba mẹ. Rồi, quá xinh. Trăm con ạ. Quá xinh luôn. Đó. Đây là giống chó Chihuahua nha, giống chó tí hon, giống chó nhỏ nhất thế giới đó. Giống chó nhỏ nhất trong tất cả các giống chó Chihuahua. À, con người thì gọi là Chihuahua đấy. Thì còn mình gọi thì cứ tên nó viết như nào thì đọc như thế thôi, Chihuahua. Thế thì nó dễ. Và đây là chó thuần chủng có giấy khai sinh nha mọi người nhá. Như Happy này là nhập Happy là nhập Happy ở Nhật về. Trời, Happy quá xinh luôn. Ba đứa con. Xinh rồi, quá xinh luôn, quá đẹp.